Còn cái việc nhà mình sang Mỹ ấy, thì thực sự nó giống như là ở trên trời rơi xuống mọi người. Hoàn toàn từ lúc mà nhận được offer đến lúc mà nhà mình đặt chân sang Mỹ mọi người là đúng 2 tháng luôn á. Dạng đầu tư và dạng này thì cũng đang trở nên rất là phổ biến mấy năm gần đây. Người ta gọi là Hi, xin chào mọi người đã quay trở lại kênh Cuộc Sống Mỹ Silicon Valley. Trong video lần này á, thì mình muốn nói về cái chủ đề nhập cư và định cư ở Mỹ. Thì trong đó thì mình muốn gọi là nói sơ qua về những cái cách mà để nhập cư, định cư sang Mỹ như thế nào. Và sau đó thì cũng chia sẻ luôn về cái câu chuyện của gia đình mình. Đó là gia đình mình sang Mỹ bằng cách nào. Thì cũng có một số bạn mà xem video của mình á, thì cũng có hỏi là gia đình mình sang Mỹ bằng cách nào này. Rồi trước khi sang Mỹ thì mình làm công việc gì, chồng mình làm công việc gì. Và nếu bạn có hứng thú với chủ đề này thì nhớ xem hết video này nha. Mình sẽ ngồi trên cái ghế xích đu này và nói chuyện với các bạn này. Thì cái ghế này là có sẵn trong vườn của chủ nhà cũ rồi đấy. Thì buổi trưa mình cũng hay ra đây ngồi chơi lắm. Thôi bây giờ vào vấn đề chính luôn nhá. Thì để sang Mỹ để định cư á, thì có nhiều cách lắm. Mình có thể kể sơ sơ một số cách như này này. Thứ nhất á, là bảo lãnh thân nhân sang Mỹ này. Rồi thứ hai á, là đi sang theo kiểu việc làm. Rồi đầu tư. Rồi thứ ba là dạng tị nạn ấy. Rồi thứ ba đúng là dạng tị nạn. Thứ tư là kiểu như là quay số trúng thưởng được thẻ xanh á. Thì cái số 3, số 4 đối với người Việt Nam mình thì rất là ít và không có luôn á. Chủ yếu là dạng thứ nhất và dạng thứ hai thôi, đó là bảo lãnh thân nhân và đi theo dạng việc làm đầu tư. Và đối với cộng đồng người Việt mình ở trên đất Mỹ này á, thì chủ yếu phần lớn á, là đi theo dạng bảo lãnh thân nhân á mọi người. Thì chắc chắn là mình nghĩ là những bạn mà xem video của mình thế nào cũng có người thân, bạn bè hoặc là họ hàng xa gì đó đã có người định cư sang Mỹ theo dạng bảo lãnh thân nhân rồi đúng không? Bảo lãnh thân nhân thì người ta cũng chia ra nhiều cái gọi là mức độ ưu tiên khác nhau, như là bảo lãnh cho vợ hoặc chồng này, bảo lãnh cho ba mẹ ruột này, bảo lãnh cho con dưới 21 tuổi và chưa kết hôn này, rồi bảo lãnh cho con trên 21 tuổi chưa kết hôn, rồi bảo lãnh cho con trên 21 tuổi và đã có gia đình. Rồi cái cuối cùng là bảo lãnh cho anh hoặc chị em ruột. Thì nói chung là cứ càng đi xuống dưới thì là cái mức độ ưu tiên càng giảm đi. Nếu mà bảo lãnh cho vợ hoặc chồng thì rất là nhanh, có thể từ 1 đến 3 năm là thủ tục xong rồi và bạn có thể đi sang Mỹ định cư. Mà cái cuối cùng là bảo lãnh cho anh hoặc chị em ruột của mình thì cái đó rất là lâu. Có những trường hợp là hết 10 đến 20 năm mới được sang luôn mọi người. 10 năm là cũng gọi là nhanh đấy. Tại vì hồ sơ họ rất là nhiều luôn, nên mà mình lại không phải là cái dạng ưu tiên. Và cái số lượng visa cấp hàng năm cho cái dạng mà bảo lãnh cho anh chị em ruột đó thì là nó cũng có giới hạn từng năm một. Bởi vậy nên làm rất là lâu. Định cư ở Mỹ phổ biến thứ hai đó là thông qua việc làm ha. Thì cũng có thể là bạn là du học sinh nè, xong sau đó bạn tốt nghiệp xong thì sẽ xin được việc ở đây. Thì đương nhiên là công ty sẽ gọi là apply cái visa cho bạn, rồi bạn có thể ở lại dài hạn, rồi sau đó dần dần thì xin thẻ xanh rồi chuyển sang quốc tịch Mỹ. Còn nếu bạn không phải là du học sinh đại học tại Mỹ thì bạn cũng có thể xin việc ở một công ty tại Mỹ. Rồi cái công ty đó thì họ sẽ gọi là lo hết tất cả các cái visa cho mình để mình sang Mỹ. Rồi sau khi mình sang Mỹ mình gọi là thấy thích thú ở đây rồi thì mình có thể gọi là apply thẻ xanh rồi xin quốc tịch, sau đó thì có thể ở lâu dài. Thì trong trường hợp này thì bạn không cần phải là đang ở Mỹ đâu, mà bạn có thể ở Việt Nam hay là đang làm việc ở bất cứ nước nào. Thì nếu mà bạn có khả năng để xin việc ở một cái công ty Mỹ và họ đồng ý nhận bạn thì cái khả năng bạn sang Mỹ cũng rất là cao. Và cái cách thứ ba đó là đi định cư theo dạng đầu tư, và dạng này thì cũng đang trở nên rất là phổ biến mấy năm gần đây. Người ta gọi là EB-5 cho mọi người. Nghe cái tên là bạn cũng biết là yêu cầu là bạn phải tham gia đầu tư ở Mỹ ha. Và cái số tiền mà phải tham gia đầu tư ở Mỹ mấy năm trước hình như là có gọi là 500 đến 800 ngàn đô thôi. Nhưng mà hình như là bắt đầu từ năm 2022 là người ta tăng cái số tiền minimum, cái số tiền tối thiểu lên là 800 đến hơn 1 triệu rồi đấy. Và cái điều kiện kiên quyết là đương nhiên là bạn phải tham gia đầu tư ở Mỹ này. Và nhờ cái sự đầu tư của bạn mà có thể tạo ra công ăn việc làm ít nhất cho 10 người ở Mỹ.
Đấy thì mình cũng vừa chia sẻ cho các bạn là những cách thông thường và phổ biến nhất để sang Mỹ định cư. Thì mình cũng chẳng phải là expert gì đâu. Những cái kiến thức mà mình chia sẻ cho các bạn thì là cái kiến thức mình có được thông qua việc tìm hiểu và cũng như là nói chuyện với bạn bè, người thân trước khi mình sang Mỹ, và mình tìm hiểu rất là nhiều. Nên bạn nào mà muốn sang Mỹ thì các bạn nhớ tìm hiểu thêm này, rồi xem thêm là cái cách nào nó phù hợp với cái khả năng, với cái hoàn cảnh của các bạn, thì các bạn có thể đi theo con đường đó. Nên mình chúc các bạn sẽ thành công nhé. Thôi bây giờ sang phần 2 thì mình sẽ chuyển cảnh nhá. Cái võng này là chồng mình rất là mê này, hay ngồi ở đây để ngồi làm việc ấy. Trước khi vào phần 2 chia sẻ về cái việc sang Mỹ của gia đình mình á, thì nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé vào channel của mình, hoặc là bạn quên chưa subscribe channel của mình á, thì hãy nhớ bấm cái nút subscribe, đăng ký ở bên dưới và bấm luôn cả cái chuông á, để mỗi lần mà mình có video mới á, thì các bạn có thể nhận được thông báo này. Thực sự là những cái like, cái comment và cái subscribe của các bạn là động lực rất là lớn cho mình để làm những cái video tiếp theo. Nên mình cảm ơn mọi người rất là nhiều về sự ủng hộ đó nha. Có bạn xem kênh của mình xong thì cũng có hỏi mình là trước khi sang Mỹ mình làm nghề gì này, chồng mình làm nghề gì này. Trong video này thì mình sẽ chia sẻ luôn ha. Thì trước khi sang Mỹ cả gia đình mình đang sinh sống và làm việc tại Singapore, thì cuộc sống cũng rất là ổn định. Còn công việc của mình trước khi mình sang Mỹ đó là mình làm về cái ngành gọi là quản lý nhân sự, human resource đó mọi người. Mình làm HR Business Partner. Thì trước đó thì mình cũng có một thời gian mình làm việc ở Việt Nam á. Thì lúc đó thì mình làm gọi là trưởng phòng quản lý nhân sự. Còn chồng mình thì làm về kỹ sư máy tính á mọi người, làm về bên IT. Thì sang bên đây thì chồng mình vẫn làm về IT thôi. Còn cái việc nhà mình sang Mỹ thì thực sự nó giống như là ở trên trời rơi xuống mọi người. Hoàn toàn là tụi mình là không hề có một cái plan, một cái dự định kế hoạch gì cho việc sang Mỹ hết đó. Tại vì cái cuộc sống của gia đình mình ở bên Sing gọi là cũng rất là ổn định này, bình yên. Rồi hai con mình thì lúc đó thì bé thứ nhất là thì cũng đang đi học gọi là lớp lá đấy, cũng chuẩn bị vào lớp 1. Rồi đứa thứ hai của mình thì cũng còn bé lắm, nó khoảng 1 tuổi, tuổi rưỡi thôi. Nên bọn mình là chẳng kế hoạch gì hết. Mà chia sẻ thật lòng luôn á, là chưa bao giờ mình có một cái ý tưởng là sẽ sang Mỹ sống và ở lâu dài luôn á. Cái thời nhỏ mà còn đang đi học á, thì bạn bè mình gọi là có nhiều bạn, có người thân rồi bản thân các bạn đó là cũng sang Mỹ định cư theo cái diện mà đoàn tụ gia đình á. Và gia đình mình thì nói chung là chẳng có ai ở Mỹ hết á. Nên lúc đó đối với mình cái đó nó cực kỳ xa vời luôn. Sau này lúc mà lớn lên đi làm rồi thì lúc mà có tiền thì mình cũng đi du lịch sang Mỹ này. Nhưng mà mình cũng du lịch sang Mỹ 2 lần gì đó. Còn chồng mình thì cũng rất là hay sang Mỹ công tác. Nhưng bản thân bọn mình là không hề có ý định sang Mỹ. Tại thực sự là cũng không thích Mỹ lắm, thấy nó khá là nguy hiểm. Chỉ sang để đi chơi cho biết rồi cuộc sống đó đây thôi. Chứ còn nếu mà gọi là để sống lâu dài và ổn định thì là mình thực sự là chưa giờ nghĩ đến. Nhưng mà kiểu gì đùng một phát là bọn mình gọi là sang Mỹ gọi là nhanh chớp mắt luôn á. Cái chuyện này thực ra cũng không biết kể sao. Tại vì mọi thứ nó diễn ra quá nhanh luôn á. Gọi là nói chuyện với chồng mình thì thông qua cái buổi đó thì gọi là họ offer qua miệng trước đó. Nhưng mà chưa có giấy tờ gì hết ha. Thì cũng hết, nhà mình cũng hết khoảng 1 tuần để negotiate, gọi là thỏa thuận lương rồi những cái phúc lợi khác. Mà thực sự thì nhà mình cũng chẳng bao giờ có ý định sang Mỹ. Nên lúc đó, lúc mà được offer rồi thì mình cũng không có suy nghĩ gì nhiều. Tại vì mình nghĩ là ok, cùng lắm là sang Mỹ để trải nghiệm cuộc sống mới cho biết. Tại vì kiểu gì thì nếu mà cùng lắm thì nhà mình lại quay về Singapore sống thôi. Thì lúc đó bọn mình cũng không nghĩ gì nhiều, thôi được rồi, quyết định đi thử vài năm cho biết á. Thì sau khi nhận cái offer việc đó xong á, thì công ty chồng mình gọi là chuyển giao cái việc mà lo những cái thủ tục nhập cư hay là thủ tục visa cho một công ty luật sư nó chuyên về immigration. Thì họ bắt đầu gọi là liên lạc cho gia đình mình, rồi gửi những cái giấy tờ cần thiết để kêu nhà mình làm các thủ tục theo yêu cầu đấy. Thì thực sự là từ lúc mà nhận được offer đến lúc mà nhà mình đặt chân sang Mỹ mọi người là đúng 2 tháng luôn á. Nhớ cái ngày mà nhận được cái offer, gọi là offer trên giấy là 27 tháng 3 năm 2021. Và đúng ngày 27 tháng 5 2021 là 2 tháng sau đó là nhà mình đặt chân lên thành phố San Francisco. Nhanh kinh hồn không? Mình cũng gọi là bó tay luôn á.
Mà công nhận á, trong 2 tháng đó, đúng là chỉ có 2 tháng thôi mà nhà mình gọi là lo biết bao nhiêu thứ, gọi là từ cái giấy tờ thủ tục xin visa, xin nhập cư như thế nào, rồi gọi là nhà cửa dọn đồ đạc của cả gia đình chứ không phải chỉ một người đâu nha mọi người, gia đình rồi 2 đứa con nhỏ nữa, rất là nhiều đồ luôn. Mà mình thấy giống như là lúc mình thực ra mình giờ mình cũng không nhớ cụ thể, mình thấy như thế là mọi thứ nó quá quay cuồng đi á. Được cái thì tất cả những cái chi phí liên quan đến việc gọi là làm thủ tục visa, rồi chuyển nhà hay là vé máy bay sang Mỹ thì đều được công ty họ tài trợ chu cấp hết, nên cái đó là một cái khoản rất là lớn luôn. Các bạn thử nghĩ xem, nếu mà bạn di chuyển từ một thành phố này sang một thành phố khác của một đất nước thôi là bạn cũng thấy rất là nhiều việc rồi. Đằng này là cả nhà mình là đều di chuyển cả nhà luôn, 4 người đi sang một đất nước hoàn toàn mới lạ và gọi là cách nửa vòng trái đất luôn á, trong vòng 2 tháng trời. Kinh khủng luôn. Mà tầm tháng 5 năm ngoái là đúng cái thời điểm gọi là cao điểm dịch ở bên Singapore luôn, và mình thấy cũng như cao điểm của toàn thế giới luôn á. Nên cái việc mà đặt lịch xin hẹn visa này nọ, nói chung là nó cũng khó khăn và nó chậm hơn á. Nhưng mà trộm vía thì là mọi thứ cũng xảy ra khá là thuận lợi cho gia đình mình. Có điều là nó nhanh quá nên mình cũng không biết, không có tưởng tượng nổi luôn. Thì khi mà đặt chân sang Mỹ rồi á, thì trong vòng hơn 1 tháng đầu tiên, 1 tháng rưỡi đầu tiên á, là công ty gọi là họ lo nhà cửa cho mình hết rồi. Khi mà mình sang đến đây á, là mọi thứ đã được chuẩn bị chu đáo hết. Họ đã thuê cho mình cái căn hộ để mình ở nè. Rồi trong thời gian đó thì mình bắt đầu đi kiếm nhà để mình ở lâu dài. Rồi sau này nhà mình thì cũng dần dần settle down ở đây. Trong quá trình đó thì mình cũng gọi là quay lại những cái video để chia sẻ với mọi người cái hành trình gọi là sang Mỹ của gia đình mình, như là đi thuê nhà sao nè, rồi mua xe sao, rồi học hành của con cái như thế nào đó. Mình có chia sẻ ở những cái video đầu tiên của cái channel của mình luôn á. Rồi về một cái là nhà mình cũng ở đây cả được 1 năm rồi đó. Và mình cũng đang dự định làm một cái video kỷ niệm 1 năm sang đây, rồi chia sẻ lại những cái cảm nghĩ của mình khi mà mình sang Mỹ, sau 1 năm sống như thế nào, rồi những cái được và cái mất sang Mỹ. Nếu mà bạn hứng thú á, thì nhớ chờ xem những video mới của mình nhá. Bây giờ nói nhiều quá rồi mình khối hết cổ rồi. Đó, thì mình cũng đã chia sẻ cho các bạn về cái hành trình sang Mỹ của gia đình mình như thế nào á. Thì nói chung là trong 1 năm qua thì cũng có cái thuận lợi, cũng có những rất là nhiều khó khăn luôn, nhưng mà mình không thể kể hết trong cái video này được. Và hiện giờ thì thực sự là bọn mình cũng không biết là có ở Mỹ lâu dài hay không, hay là ở trong bao nhiêu năm. Cuộc sống mà nói chung là mình chẳng định trước được điều gì đâu. Có nhiều thứ mình gọi là cũng tính toán, cũng dự định cho nó, nhưng mà nhiều khi nó xảy ra hoàn toàn trái ngược với những gì mà mình dự định. Kiểu như là người tính không bằng trời tính ấy. Thế nên thì trước mắt thì gia đình mình cũng vẫn sẽ ở Mỹ này để làm việc, rồi sống vui vẻ, hạnh phúc. Và trong bất cứ việc gì thì mình cũng đều cố gắng làm hết sức của mình và luôn cầu mong được bình an. Và mình cũng chúc cho mọi người luôn luôn được bình an. Hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau nhé. Bye bye.